Thôi xin thưa các bạn, giờ chúng tôi đang đứng ở buôn Giao Bầm xin Bản Đôn, thác Bảy Nhánh của khu du lịch Buôn Đôn nha các bạn. Bây giờ này là Thanh Long Vlog mới đến đây lần đầu tiên, là cũng nhờ một cháu hướng dẫn viên du lịch, là người đặc biệt là người đồng bào ED của chúng ta nha các bạn. Vâng, xin chào cháu. Con chào chú ạ, con tự giới thiệu con tên là Y Tung Phóc, người dân tộc Mơ Nông, cũng là thuyết minh viên tại điểm khu du lịch. Cho con gửi lời chúc chú và tất cả những người bạn của chú đang xem vlog có một lời chúc và một lời chào trân trọng nhất ạ. Wow, xin cảm ơn cháu. Bây giờ là cháu giới thiệu cái hình tượng của bà nữ tù trưởng. Dạ, ngày xưa ở đây bà nữ tù trưởng này tên thật là Dạ Vam. Ngày xưa là bà là người quản lý đất đai của Bản Đôn đầu tiên, và bà cũng là người đã ở đây. Sau khi bà đã gặp được người bạn đời của mình là Y Thu Cờ Nul, là người bạn đời của vị vua. Ngày xưa thì Y Thu Cờ Nul gốc chính là người dân tộc Mơ Nông. Sau khi đi tìm mẹ của mình vì tranh chấp một số đất đai thì vị vua đã lên đây và tìm mẹ và gặp được bà nữ tù trưởng. Từ đó hai bên, tức là nữ tù trưởng và vị vua, đã đem lòng yêu thương với nhau. Và từ đó bắt đầu nảy sinh tình cảm, và bà nữ tù trưởng mới nhường lại mảnh đất của mình để vua Y Thu Cờ Nul quản cải mảnh đất Bản Đôn cho đến tồn tại bây giờ. Rồi tại đến bây giờ là cái bà này là người dân tộc bà Dạ Vam đây. Dạ Vam là người nữ tù trưởng, là người ED. Người ED. Dạ. Còn vị vua là người dân tộc Mơ Nông. Mình sẽ đi lên phần phía trên là khu tâm linh với khu tưởng niệm vua Y Thu Cờ Nul ngày xưa. Rồi khu tâm linh của Y Thu Cờ Nul. Dạ. Đây là những cái sinh hoạt tập quán hàng ngày của người dân tộc gì? Người dân tộc ED với Mơ Nông ngày xưa đây là thường gọi là ngôi nhà mồ, tức là biểu tượng, vườn tượng của những xung quanh đời sống hàng ngày của những người dân tộc ở Tây Nguyên ngày xưa, là gắn liền với đời sống hàng ngày của mình. Đây là khu nhà mồ, khu vườn tượng. Vườn tượng nhà mồ. Cái tượng này biểu tượng cho khu nhà mồ của người chết. Đúng rồi. Đây là cái chế của người xung quanh ngày xưa khi có trước mộ thật của người đã mất thì thường đặt một cái ché quý giá gắn liền với đời sống của người đó, để thường chôn chung và đặt ở trên ngôi mồ đó. Rồi đây là nhà sàn lưu trú, ngôi mộ Ngôi. Đây là tất cả cái quang cảnh của nhà sàn lưu trú nha các bạn. Nhà sàn lưu trú là rất đẹp. Khu du lịch tư nhân Thanh Hà, đúng không? Chuyên về sinh thái và cộng đồng, và đưa du khách đến đây để tìm hiểu vài nét văn hóa của người dân tộc ở Tây Nguyên, những cái lối sống sinh hoạt hàng ngày của mình ngày xưa, để muốn lưu giữ lại nét văn hóa và bản sắc của những người dân tộc. Rồi giờ cháu cho chú vô tham quan một cái nhà dài. Đây là nhà lưu trú nè. Chú có thể tham khảo phòng bên cái nhà tâm linh gì đó lúc nãy cô đó là nhà tâm linh đó. Bây giờ mình vô sơ một cái nhà dài, đi quay một cái nhà dài rồi quay qua cái nhà tâm linh được không? Đây là nhà của người ED. Bên con là homestay hiện tại, nhưng mà tập tục của người ED. Tập tục của người ED làm theo là phong cách, tức là dựng lên một ngôi nhà như một con thuyền độc mộc. Rồi cháu nói trước mình ấy, cháu nói gì nói tiếp giùm đó chú. Đây là ngôi nhà của người ED. Đây là một cái ngôi nhà của người ED, lại tái hiện lại một cái ngôi nhà người ED sống. Đây là để tái hiện lại đời sống của người ED ngày xưa. Đây gọi là nhà sàn gỗ của người ED, để dựng lại một ngôi nhà thành một mô hình giống như một con thuyền độc mộc. Nhưng bởi vì gốc của người ED ngày xưa là sống ở Indonesia, nên họ muốn làm ngôi nhà của họ giống như một con thuyền độc mộc để nhớ đến ông bà tổ tiên của mình, nên họ làm ngôi nhà của mình hai vách nhà làm nghiêng, và nghiêng như màn thuyền và thẳng như cột buồm. Như mạn thuyền và thẳng như cột buồm. Đây là một cái khung cảnh cái sinh hoạt của người dân tộc ED. Vâng, thì thôi xin mời cháu ra khu nhà tâm linh. Đây là biểu tượng con chim cử mang đến cho buôn làng. Khi trong một mùa thì có trong một mùa liên tiếp được nghe 2 tiếng con chim cử kêu, có lẽ suốt một năm, thì báo hiệu trong buôn làng đó sẽ gặp mưa thuần gió hòa và gặp nhiều điều may mắn. Còn biểu tượng ngà voi luôn luôn đem đến cho gia đình luôn luôn gặp những điều may mắn, sức khỏe và sự thành công. Đây là biểu tượng ngà voi.
Dạ. Đây là Còn những hình ảnh ở bên cạnh là biểu tượng nhà mồ. Ngày xưa khi vua còn sống thì thường luôn luôn có kẻ hầu người hạ. Khi vua mất đi thì xung quanh không thể thiếu được gọi là ngôi nhà mồ này, là luôn luôn khắc những hình ảnh đời sống thực tế của những người dân tộc ở Tây Nguyên ngày xưa. Còn cái tượng này là vua săn voi. Dạ, đây là tượng của vua săn voi Y Thu Cờ Nul, người đã khai sinh ra địa danh Bản Đôn, cũng là người đã sáng chế ra bộ dây săn voi bằng dây da con trâu ngày xưa. Ông là người dân tộc Mân Ông, ông tên thật là Y Thu Cờ Nul. Ông sinh năm 1827 và mất 1937, ông thọ được 110 tuổi. Ông có 5 đời vợ nhưng rất tiếc không có một đứa con nào. Ông là người thuần voi nhiều nhất, 482 con voi. Trong đó thuần được 2 con voi trắng gọi là voi bạch tượng. Trị giá của một con voi trắng bằng 100 con voi đen. Ông mới tặng bên vua Bú Đại một con và vua Xiêm Thái Lan một con. Cảm kích trước tấm lòng của ông, vua Xiêm Thái Lan mới đặt tên ông là Khun Sanup. Khun Sanup có nghĩa là người tài giỏi, vì ông là người đầu tiên đã khai sinh ra địa danh Bản Đôn và cũng là người đã sáng chế ra bộ dây săn voi ngày xưa. Và sau khi ông qua đời thì ông mới truyền lại nghề thuần voi của mình cho em trai họ của mình là Irleo Cờ Nul. Irleo Cờ Nul thì thuần được 385 con voi. Và sau khi Irleo Cờ Nul qua đời mới truyền lại cho Amakong. Amakong là đời cháu thứ 3 bên vợ của mình, có nghĩa là cháu ngoại. Amakong thì thuần được 182 con voi. Nhưng Amakong thì lại may mắn hơn vị vua này, vẫn có 4 đời vợ, sinh được 22 đứa con. Và đến tuổi 80 của ông lại cưới thêm một cô vợ 25 tuổi và sinh thêm một cô con cái nữa. Amakong thì tổng cộng 23 đứa con và 5 đời vợ, nhưng mình chưa tính người tình bên ngoài của ông là bao nhiêu đứa con. Thực tế ông có 23 đứa con và 5 đời vợ. Và sau khi ông Amakong thì mới qua đời vào năm 2012 và cũng thọ được 102 tuổi. Và sau khi qua đời thì con cháu của ông mới lấy tên ông làm nổi trên thị trường hiện nay. Đó là thuốc bổ Amakong và rượu Amakong, đặc biệt bôi bổ cơ thể, tăng cường sinh lực cho bôi bổ cơ thể cho người già và tăng cường sinh lực cho nam giới. Vậy là ông này là so với ông Amakong, kêu ông Amakong bằng gì? Amakong kêu ông này bằng gì? Bằng ông. Bằng ông. Xin lỗi các bạn, hồi sáng mình vô chỗ mộ Amakong mình cứ ngỡ là Amakong là không có con nha các bạn. Theo mình nghe trên sách báo là ở trong YouTube, trong mạng nói là Amakong có 2 bà vợ và không có đứa con nào hết. Sau này truyền lại cho đứa cháu là đứa cháu gì đó, và đứa cháu cũng sinh được một con bạch tượng, mà Amakong cũng sinh được một con bạch tượng. Con bạch tượng thứ hai là cho biếu cho vua Bảo Đại, và vua Bảo Đại là năm 1950. Xong trong thời đó là vua Bảo Đại là xây cho ông Amakong cái nhà mồ ở tại Buôn Đôn. Thì mình xin đính chính lại là xin lỗi là mình nói nó hơi lộn cái chỗ là ông Amakong là không có con, nhưng mà thực tế đây là ông nội của Amakong không có con. Thì mình xin đính chính lại cái YouTube của mình, tại vì mình nghe trên mạng, cái đó là nghe trên mạng là Amakong không có con, mà giờ cháu là bên thông dịch viên của thông dịch viên bên khu du lịch sinh thái Bản Đôn ạ. Thực tế Amakong là có 5 đời vợ và 23 đứa con. Còn ông của Amakong chính là Y Thu Cờ Nul là 5 đời vợ nhưng không có con ạ. Là ông nội của Amakong là không có con. Rồi xin các bạn mình xin đính chính lại như vậy là ông nội của Amakong là không có con, chứ không phải là ông Amakong. Thì mình xin tắt để mình chạy qua bên kia một tí. Xin thân chào các bạn, mình xin tiếp tục. Đây là cái nhà dài ở đây, dài nhất Tây Nguyên các bạn. Xin chào mẫu hệ ơi, mở đèn giùm anh cái gì mẫu hệ người dân tộc ở đây phải không? Dạ. Vâng, xin chào mẹ mẫu hệ. Đây là nhà dài nhất Tây Nguyên. Thanh Long Vlog đang đứng đây, nghe nói dài chứ mà chưa có nghe nói là dài nhất ở 5 tỉnh Tây Nguyên, riêng ở tỉnh Đắk Lắk, đúng không cháu? Dạ. Đây là khách là được leo lên phía bên này phải không? Dạ, đúng rồi. Con nói sơ qua rồi chú quay luôn. Rồi. Dạ, chào tất cả các bạn của chú ở trên Thanh Long Vlog. Dạ, sao ạ? Chú là Thanh Long Vlog. Dạ, Thanh Long Vlog. Đây là nhà dài của người ED thưa các bạn. Đây là nhà dài của người ED. Và vì sao được gọi là nhà dài? Vì ở đây sống theo chế độ mẫu hệ. Mỗi cô con gái trong nhà cưới chồng về sẽ cơi thêm một căn phòng riêng cho họ. Nhà nào nhiều cô con gái có nghĩa là căn nhà của mình sẽ dài mãi theo sự lớn mạnh của dòng tộc. Ở đây thì phụ nữ được làm chủ nhá. Con cái sinh ra thì được mang họ mẹ. Và đặc biệt luôn luôn có ngày mùng 8 tháng 3 và 20 tháng 10. Luôn luôn có ngày của phụ nữ. Ngay cả lối cầu thang của họ cũng vậy, gồm có
hai lối cầu thang, một là cầu thang đực và một cầu thang cái. Cầu thang đực dành cho nam giới, con rể và trẻ nhỏ trong gia đình, còn cầu thang cái là dành cho người phụ nữ. Nhưng khi khách quý đến nhà thì chủ nhà chỉ mời đi lên xuống bằng một lối cầu thang, đó là cầu thang cái. Và trước khi lên chúng ta sẽ chạm hai tay vào biểu tượng sữa mẹ, có nghĩa là thể hiện sự tôn trọng của mình với chủ nhà. Thứ hai, muốn giáo dục con cái mình khi bước chân ra khỏi nhà cũng làm đúng như bầu sữa đã nuôi dưỡng con cái chúng ta lớn khôn. Ngày xưa họ thường quan niệm rằng nhà dài của mình số lẻ là số may mắn. Ngay cả lối cầu thang 3, 5, 7, 9, đây là 3 bậc để tiện thể cho người già và trẻ nhỏ đi lên xuống. Còn nhà ở chính thức của họ là 7 đến 9 bậc. Phần phía trên họ sinh hoạt còn gầm nhà sàn, họ chăn nuôi gia súc. Nếu tất cả quý vị muốn tìm hiểu về nhà dài của người ED, vì sao hai vách nhà lại làm nghiêng mà không làm thẳng đứng? Bởi vì gốc của người ED ngày xưa là sống ở Indonesia, họ sống gần sông gần suối, nên họ muốn làm ngôi nhà của mình nghiêng như màn thuyền và thẳng như cột buồm, giống như một con thuyền độc mộc để gợi nhớ đến ông bà tổ tiên của mình ngày xưa. Bây giờ con xin mời chú sẽ là đi lên nhà dài của người ED. Hôm nay rất là tiếc mình không có phụ nữ để mời lên nhà. Đón tiếp. Mình rất hân hạnh là được chạm hai bầu vú người mẫu hệ ED là Thanh Long Vlog là khách. Xin chạm hai tay hai bầu sữa mẹ của người dân tộc ED. Và Thanh Long Vlog là xin tôi giờ mình đi vô trong cho cũng hơi dài rồi cháu, hơi dài rồi. Đây là các hiến vật gắn liền với đời sống của người dân tộc Mơ Nông ngày xưa, thưa chú Thanh Long. Đây là hiến vật gắn liền với đời sống của người dân tộc Mơ Nông, gọi là Mơ Nông Pi, để sinh hoạt hàng ngày của mình ngày xưa ạ. Các bạn có thể chiêm ngưỡng, đây là bộ dụng cụ gắn liền nuôi sống cuộc sống hàng ngày của những người dân tộc ở Tây Nguyên ngày xưa. Đây là bằng đồng này các bạn, rồi bằng đồng ở trên này là bằng xanh. Bằng xanh. Còn đây là những chiếc ghế cao nhất trong gia đình của người ED, gọi là chiếc ghế quyền lực nhất, chỉ dành cho người phụ nữ được ngồi mà thôi. Và đặc biệt trong không gian phòng khách họ không thể thiếu được đó là hình ảnh của cồng chiêng. Chiếc cồng chiêng. Và chiếc ghế cao nhất và dài nhất này không phải gia đình nào đều có. Thứ nhất là gia đình nào đủ tiêu chuẩn, gọi là 3 tiêu chuẩn của già làng và buôn làng đưa ra trong vòng 3 năm liên tiếp, gia đình đó phải chấp thuận. Thứ nhất là gia đình đó được gọi là gia đình văn hóa. Thứ hai, gia đình đó phải sinh thật nhiều cô con cái cháu gái trong nhà. Và thứ ba, gia đình đó không có một lời cãi vã từ bên trong ra bên ngoài liên tiếp trong vòng 3 năm. Sau đó họ đi vào trong một khu rừng và chọn một cây cổ thụ thật to, và đặc biệt cây cổ thụ đó không có một sợi dây leo tầm gửi nào bao quanh cả. Nếu có một sợi dây leo tầm gửi bao quanh có nghĩa là nơi trụ ngụ của tà ma, nên không cho phép rước những điều không may mắn về cho buôn làng. Và đặc biệt trong nhà dài của người ED không thể thiếu được đó là hình ảnh, đó là nồi đồng thật trước chủ nhà của mình. Đây là nồi đồng thường nói lên tình cảm của chủ nhà khi khách đến quý đều luôn luôn trong nồi có cơm. Và đằng sau những hình ảnh nồi đồng không thể thiếu được đó là hình ảnh chén rượu cần. Những chiếc chén lớn như thế ngày xưa gọi là chén túc, và những chiếc chén nhỏ bên cạnh được gọi là chén tang. Và chén túc ngày xưa trị giá một chiếc chén là từ 5 đến 7 con trâu. Một con trâu trị giá 30 triệu, có nghĩa là họ phải bỏ ra 200 đến 300 triệu trở lên. Và trong nhà dài của người ED, đây là hình ảnh quan trọng nhất không thể thiếu, đó là hình ảnh của cây nêu, khắc lại nét văn hóa đời sống sinh hoạt hàng ngày của người dân tộc ở Tây Nguyên ngày xưa. Ở trên là giống như búp măng, có nghĩa là tượng trưng cho nóc nhà họ càng cao, mỗi giao thoa con người với thần linh càng gần hơn. Thứ hai là hình ảnh vòng đồng và cổ tay của người phụ nữ, là muốn nói lên trong buôn làng khi có tiệc lớn, người phụ nữ sẽ đeo một chiếc vòng đồng trên tay và sẽ khắc một dấu đỏ. Kế tiếp là hình ảnh con chim cú, là biểu tượng của sự may mắn. Nếu trong buôn làng đó nghe được 2 tiếng con chim cú kêu sẽ báo hiệu trong buôn làng sẽ gặp mưa thuần gió hòa và gặp nhiều điều may mắn. Kế tiếp là hình ảnh chế rượu cần và nồi đồng. Còn những đường cong và nét hoa văn là muốn tô lên nét đẹp của người phụ nữ ngày xưa cũng giống như ngày nay. Còn lại 8 hình ảnh con thuyền độc mộc và biểu tượng con chim, muốn giáo dục con cháu mình dù chia ra 4 phương 8 hướng nhưng luôn luôn nhớ về cội nguồn ông bà tổ tiên chúng ta ngày xưa đó quý vị. Và kế tiếp là hình ảnh của hờ gơ, mình có được gọi đây là hờ gơ, là trống. Đặc biệt trống này họ bịt kín bằng 2 da con trâu, một bên da trâu cái, một bên da trâu đực. Tang trống họ đặt theo hướng gió thổi và đục đẽo thành một tang trống như thế này. Ngày xưa thì không có loa đài như bây giờ, thì già làng chỉ dùng tiếng trống để báo hiệu mà thôi. Mình sẽ nghe thử âm thanh. Bên này là da trâu cái thưa quý vị. Thật ra trâu cái nó sẽ thanh hơn và vang hơn còn da trâu đực đằng sau nó sẽ trầm hơn, bởi vì da trâu đực là nó dày hơn. Rồi chúng ta sẽ đi tiếp về tìm hiểu về đây các bạn, nó hơi dài một tí nhưng mong các bạn thông cảm vì cái đây là một nhà dài nhất ở Đắk Lắk, năm tỉnh Tây Nguyên Đắk Lắk các bạn. Đây là hơi dài. Đây là cái tiếp là bộ dây săn voi được làm bằng dây da con trâu. Đây là bộ dây săn voi được làm bằng dây da con trâu, từ 5 đến 7 con trâu hết lớn. Họ cắt thành vòng tròn và phơi thành 6 tháng nắng 6 tháng mưa mới thành bộ dây săn voi như thế này. Chính như sợi dây như thế này mà các vị vua đã thuần được gần hàng ngàn con voi ngày xưa. Người đã sáng chế ra bộ dây săn voi này chính là vị vua Y Thu Cnul. Đây là hình thật của vị vua Y Thu Cnul, là người đã sáng chế ra bộ dây săn voi mà các vị vua đã thuần được gần hàng ngàn con voi ngày xưa ạ.
Vậy là tất cả cái này là dây bằng da trâu. Da trâu ạ. Dạ. Còn đây là những dụng cụ gắn liền với đời sống của những người dân tộc ở Tây Nguyên ngày xưa. Rồi cháu nghe mấy đi. Vâng, xin thưa các bạn, giờ cái clip nó hơi dài nhưng mà không thể bỏ qua cái clip này nha các bạn. Lý do là một cái nhà dài dân tộc ở đây, thay mặt cho vùng 5 tỉnh Tây Nguyên là dân tộc Đắk Lắk, nhưng mà dài nhất, cái nhà này dài nhất ở khu vực tỉnh Đắk Lắk nha các bạn. Thì mong các bạn theo mình để chiêm ngưỡng hết cái quang cảnh tập tục cuộc sống của người ED nha các bạn. Cho cháu thông dịch viên này sẽ nói lại những gì tiếp tục của nhà dài. Dạ, đây trong nhà dài không thể thiếu được đó là mô hình của con thuyền độc mộc. Đây là con thuyền độc mộc được làm bằng gỗ sao, nguyên một thân cây, không đóng đinh, không nối, chỉ đục đẽo mà thôi. Khi bắt đầu họ muốn làm một con thuyền độc mộc như thế này thì họ phải làm đo một cái sợi dây và sẽ đổ ở phần phía trên giống như một cái chấu để đốt. Khi có dấu hiệu khi lửa đã cháy phần phía trên, họ bắt đầu đục và đục thành một con thuyền như thế này. Đây là con thuyền được làm bằng gỗ sao, nguyên một thân cây, nguyên một thân gỗ, không đóng đinh, không nối. Đây là dành cho dòng sông tĩnh lặng, và một con thuyền bên cạnh là dành cho dòng sông chảy xiết ạ. Kế tiếp là cây đàn chapi, không thể thiếu được đó là trong đời sống hàng ngày của những người ở cao nguyên ngày xưa. Họ thường dùng những tiếng đàn như thế này giống như một âm thanh để tạo thành một ngôn ngữ để giao thoa con người với thần linh. Chính cây tre họ lấy từ cây tre và tước vỏ tre làm dây đàn, chứ không phải bằng dây cước. Tước vỏ tre ra và phần phía ngoài là làm thành một dây đàn. Thế thì hai dây mà bị đứt mất một dây, đúng không? Đúng là tiếp tục. Xin chào các cháu. Đây là các cô gái ED ở Tây Nguyên ngày xưa. Không gian này cũng là dành riêng cho các cô gái thường phục vụ khách quý. Các chàng trai cô gái phục vụ khách quý tại sân khấu này. Già làng thường về cúng sức khỏe, đốt lửa trại, uống rượu cần tại đây. Và luôn luôn khi trong gia đình của họ có những tiệc lớn thì người già làng thường ngồi bên bếp lửa để làm cúng cho trẻ con. Hoặc là trong gia đình họ gặp những điều về sức khỏe thì già làng thường ngồi tại đây để cúng sức khỏe, để cầu xin các thần linh ban cho họ những điều may mắn và luôn luôn có sức khỏe trong không gian này. Và không thể thiếu được xung quanh là những bộ âm thanh được làm bằng cây tre, cây nứa và cồng chiêng như thế này để phục vụ khách quý tại sân khấu này. Và đây là hình ảnh duy nhất mẫu hệ ở Tây Nguyên ngày xưa. Những người phụ nữ ở Tây Nguyên khi họ cưới chồng về sinh 1 đến 2 đứa con. Đây là hình ảnh của cô gái là luôn tô lên nét đẹp của mình, nên khi họ cưới chồng xong và sinh con 1 đến 2 đứa con là họ không mặc áo nữa, họ sẽ cởi trần phần ngực của mình. Đó, bởi vì trong cơ thể của người phụ nữ, phần ngực là phần đẹp nhất để tô lên nét đẹp của người phụ nữ ngày xưa. Và thứ hai, biểu tượng đó là muốn giáo dục con cháu mình, đó là biểu tượng giáo dục. Còn phần kế tiếp trong nhà dài của người ED là căn phòng dành riêng cho cặp vợ chồng đó. Đây là mỗi cô con gái trong nhà cưới chồng về sẽ có một căn phòng riêng như thế này. Và trước căn phòng đó họ sẽ có một cửa sổ và một bếp và để cho cặp vợ chồng đó sinh hoạt. Và nếu như trong căn phòng này cô con gái này chưa có chồng thì cửa sổ bên hông còn mở. Và nếu như cô gái trong này đã có chồng thì cửa sổ bên này đóng lại. Có nghĩa là hai căn phòng này đã có chủ thì mình không được tham quan. Quá nguy hiểm, cái này quá nguy hiểm, quá tập tục mà chúng ta đáng lưu ý nha các bạn. Mình đóng lại mà các bạn vô là hơi bị khó chịu đó. Dạ, đây là không gian dành riêng cho người mẹ và người chị trong gia đình của mình ngồi dệt lại những tấm chăn, tấm áo cho chồng cho con của mình. Là bộ thổ cẩm, khi mùa mưa bắt đầu xuống họ sẽ gieo hạt bông, khi hạt mùa bông kết thúc họ thu. Và những người dân sẽ nhuộm bằng vỏ cây, lấy bông nhuộm bằng vỏ cây. Và sau khi họ nhuộm xong thì đây là đã nhuộm bằng vỏ cây và đây chưa nhuộm. Sau khi nhuộm xong bắt đầu họ muốn dệt một tấm áo, tấm chăn thì gì đó họ sẽ cuốn vào đây trước tiên. Họ sẽ cất giữ khung cưới đây. Sau đó họ sẽ lắp vào khung gửi. Đây là khung gửi ngắn và nhỏ để họ dệt thành những bộ áo như thế này thưa quý vị. Và đây là những để dệt những tấm áo như thế này là bộ khung ngắn. Còn nếu như nghệ nhân muốn dệt những tấm chăn cho chồng cho con sẽ lắp vào bộ khung dài như thế này, đó là tấm chăn bên cạnh mình. Là họ sẽ dệt những tấm chăn. Đây là thổ cẩm nguyên bản mà họ dệt bằng tay, tức là về ngày xưa. Còn đây là được làm bằng máy. Hai tấm chăn này hoàn toàn khác nhau về chi tiết đường nét rất là sắc sảo. Còn hoa văn bây giờ thì nó chỉ là đơn giản mà thôi. Còn kế tiếp ở đây thì mình sẽ được tìm hiểu vài sự thật về voi, bạch tượng rừng thiêng, băng đĩa liên quan để vua voi ngày xưa. Thôi xin thưa các bạn, giờ cái clip này thôi mình cũng hơi dài quá rồi. Thôi mình xin bye bye. Cháu chào tất cả những các bạn đang xem vlog của Thanh Long Vlog và xin chúc các bạn có một buổi chiều vui vẻ và hấp dẫn. Rồi.